em biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, chăm sóc người thân cũng như là bạn gái rất là tốt ạ. Anh đang ở một mình, anh độc thân nên anh mới chịu làm. Còn sau này lỡ anh lấy vợ về rồi cái anh ỷ lại sao? Nếu mà anh độc thân, anh chăm lo bản thân anh tốt thì anh nghĩ có gia đình anh sẽ chăm lo tốt hơn chứ. Chắc chắn rằng họ đã gặp nhau trong giấc mơ nào đó. Hình như kiếp trước đã hẹn hò với nhau rồi. Và ngày hôm nay họ có mặt trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời quý vị. Mời bạn nữ bước ra sân khấu. Rồi, ngồi đi bạn. Mời bạn nam. Mời đi bạn. Rồi, bây giờ bạn nữ mình hãy giới thiệu về mình trước đi ạ. Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh cùng bạn nam ạ. Và toàn thể quý vị khán giả trong trường quay. Em tên là Thành, Nguyễn Thị Thành, sinh năm 92, quê ở Hà Tĩnh. Hiện tại đang sống ở Biên Hòa và làm việc tại Nhân Trạch, Đồng Nai ạ. Mình đang làm công việc gì? Dạ, hiện tại em đang làm quản lý bộ phận QA của một công ty sợi dệt Hàn Quốc ạ. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Dạ, là đầu tiên cho em xin gửi lời chào là chúc sức khỏe đến anh Quyền Linh thân thiện, chị Cát Tường xinh đẹp cùng Cảm tất ơn cả em. các bạn có mặt trong trường quay hôm nay ạ. Xin chào bạn nữ bên kia ạ. Em tên đầy đủ đó là tên là Nguyễn Xuân Phương. Em sinh năm 1984, tuổi Tý, năm nay em 34 tuổi. Hiện tại em đang làm kỹ sư xây dựng ở phòng quản lý dự án đấu thầu trong một công ty tư nhân ạ. Ở đâu em? Dạ em làm ở quận 7 chị. Cô quê mình ở đâu? Chào quê em ở An Giang chị. Nhưng mà bây giờ là hai bạn hơi làm việc là hơi xa nhau ha. Một người ở Đồng Nai, một người ở quận 7. Bạn gái mình có ngại bạn trai làm hơi xa tí xíu không? Khoảng cách cũng nhiều khi cũng không phải là vấn đề. Nếu mà bạn ấy đủ nhiệt tình và chịu Anh nghĩ khó. không phải sự nhiệt tình. Nếu như tình yêu đủ thăng hoa thì cho dù ở đâu cũng đi dễ lắm đúng không bạn? Dạ đúng rồi. Quận Nhưng 7 mà, Đồng Nai cũng không có khó gì lắm. nhưng mà Bây cái giờ đó là anh Quyền Linh nói. Còn ý bạn trai như thế nào thì Theo anh như nghĩ thì khoảng cách nó cũng không có quan trọng lắm. Quan trọng ở tình yêu của mình có đủ lớn hay không. Thí y như tôi. Cái sự nghiệp anh thì muốn phát triển ở thành phố này. Nếu mà sau này anh quen em, anh muốn trụ ở đây, anh lập nghiệp và anh mua nhà ở đây, không biết là em có sẵn sàng về đây làm việc và hàng ngày gặp anh không ạ? điều đó cũng không phải là vấn đề ạ. Trời ơi, nói lúc đó yêu rồi anh xách gói về An Giang chắc cũng theo thôi chứ làm gì được giờ. Chia sẻ với nhau đi, điểm Bây giờ mạnh điểm nè. yếu của em nè. Điểm mạnh của em thì khá là hoạt bát, cởi mở, cũng nhanh nhẹn nữa. Điểm yếu thì em nghĩ là hơi nhiều, hay quên, hay khóc. Ai làm gì em khóc? Em coi phim á, ví dụ như khúc này đang vui lắm, tự nhiên qua khúc kia buồn là tự động khóc. Khóc. Dạ, mệt mệt cũng khóc. Ví dụ như là mình quen người yêu á, đi làm về mệt, mình thấy gặp mặt chùa cũng khóc. Cỡ nào cũng khóc. Bạn trai thì sao nè? Dạ, nói về tính cách đó thì mọi người trong công ty cũng như anh em nhận xét em là tính rất là điềm đạm và kỹ tính. Em thì thích gọn gàng và sạch sẽ. Về ưu điểm đó thì em tự nhận xét em là sống tự lập đã từ nhỏ. Do đó em biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, chăm sóc người thân cũng như là bạn gái rất là tốt ạ. Rất là tốt. Còn về khuyết điểm của em thì có lẽ là do vừa rồi công việc của em thì nó hay bận rộn và em cũng yêu thể thao. Do đó nhiều khi không có thời gian nhiều để dành để quen bạn gái. Vậy thì em có mối tình nào chưa? Lúc mà em đi bộ đội mới về á thì em cũng có một mối tình. Nhưng mà em vừa thi đậu trường xây dựng và trường sư phạm á thì em thì quyết định em học xây dựng. Rồi bạn gái đó nói là nếu anh học xây dựng thì mình chia tay. Chắc phải làm sao đó chứ, nếu yêu nhau đâu có vậy. Tình yêu chưa đủ lớn hay là có một cái Tại sự... vì lúc đó em đi bộ đội thì đã quen bạn đó là sinh viên học bên ngành sử địa. Nhưng mà em quyết định chọn xây dựng rồi bạn ấy chấp nhận em rồi như vậy. Tức là bạn ấy muốn đi cái ngành chung với bạn ấy đúng không? Dạ đúng rồi. Còn cô gái, em có mấy mối tình rồi? Em trải qua 3 mối tình ạ. Mối tình gần đây nhất á là quen được 5 tháng. Nhưng mối tình dài nhất là bao lâu em? Dạ, mối tình dài nhất chắc được 5 rưỡi anh Quyền Linh. 5 rưỡi, nhưng tại sao chia tay? Do là lúc đó là em còn đang làm sinh viên ở trên Sài Gòn, xong rồi em tốt nghiệp đại học, rồi em về nhà đi làm á, bắt đầu cái công việc mới á, nhiều thứ áp lực á, cộng thêm là yêu xa nữa. Mà cái bạn người yêu đó thì cũng khá là ghen, sau nhiều lần ghen tuông cãi vã. Mệt mỏi quá chia tay luôn. Dạ đúng rồi. Bây giờ mai mình mốt muốn... thì á đừng có ghen nè, bên kia bởi vì ghen là chia tay. Thôi, đó là những cái kinh nghiệm tình trường. Em mong muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Khi mà em tìm người yêu á, thì em muốn tìm một người trưởng thành, chín chắn một chút. Thứ nhất á, là có thể nhường nhịn em. Thứ hai á, là khi mà em có sai hay là cái gì chưa đúng á, thì người đó sẽ chỉ cho em.
Thì em cứ yên tâm. Về cái độ mà chín chắn thì anh nghĩ anh từ nhỏ đã sống tự lập rồi, anh lo được cho bản thân và anh sẽ chăm sóc tốt cho bạn gái. Nhưng mà anh người lớn như vậy á, thì nếu mà em trẻ con quá thì có được không? Đối với anh á, tình yêu á thì ai cũng có một có một khuyết điểm, nhưng mà quan trọng khi mà yêu nhau mình có thể nhìn nhận và sửa đựng cái khuyết điểm đó hay không em. Nếu mà em có những cái gì mà không tốt, anh sẽ đưa ra những cái anh góp ý với em, hoặc anh có những cái gì đó mà không tốt thì em góp ý với anh, thì anh sẽ hoàn thiện bản thân. Cuộc sống mà phải hoàn thiện thì mình mới tốt đẹp được em. Rồi bạn trai thì mình muốn tìm một mẫu người bạn gái như thế nào? Em thích người nói chuyện hơi dịu dàng tí xíu. Em thì em không thích những bạn gái mà lanh chanh này quá, em thì không chịu. Bây giờ em cảm nhận cô gái bên kia năng nói dịu dàng không? Em thấy thì bạn gái bên kia thì nói chuyện cũng hiện đại. Em thấy là cách nói thì cũng tính cũng ấm áp. Cái gì mà cô hỏi là hỏi tới luôn á. Để anh qua anh có mặt coi làm sao. Ồ, chào em gái. Dạ chào anh. Hơi khó tính đúng không? Em á? Ừ. Dạ không, em không có khó tính. Em tưởng tượng cái mẫu người của em như thế nào? Dễ nhìn một chút. Dễ nhìn luôn, anh này dễ thương nữa. Không hỏi nha. Hả? Dạ không ạ. Có không mà nhìn lâu dữ vậy? Anh Quyền Linh biết sao không? Nếu mà hói á, mấy người hói thì thông minh lắm, người ta dụ mình á anh. Trừ khi mình cho người ta dụ, mình phải tìm đối tượng càng thông minh càng tốt. Thông minh vừa bình thường. Thông minh thì phải hói. Nó gọi là nó theo cái logic như vậy. Nói vui vậy thôi, chứ anh đây dễ thương lắm. Người miền Tây mà chất phác thật thà, thẳng thắn dễ thương, được chưa? Sao mà mới nói chuyện có một chút mà anh Quyền Linh biết hết. Trời ơi, anh nhìn người nhanh lắm em. Rồi liếc qua, cái bay qua anh biết rồi đực rồi cái luôn. Vậy mai mốt em tìm hiểu mà không phải như vậy là em bắt đền anh Quyền Linh. Bắt đền anh. Mạnh miệng quá. Anh mạnh miệng lắm, bắt đền anh. Với kinh nghiệm của anh đây là... Chị chưa có nói gì nha, để chị qua chị coi cái đã. Coi đi, xin lỗi đàn trai là hơi bị chân thành đó. Rồi, chào em. Bây giờ nếu được thì chừng nào em tiến tới hôn nhân được? Em thì khoảng 6 tháng đến 1 năm ạ. 6 tháng đến 1 năm. Lập nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, lấy nhau về lập nghiệp, ai sẽ là người quản lý tài chính trong nhà? Thì em nghĩ nếu mà bạn gái lên lại như vậy thì để bạn gái quản lý tài chính sẽ tốt hơn. Em nghe rõ hết rồi ha? Dạ. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gặp người thân đi, coi ý họ thế nào nha. Bạn gái đi với ai? Em đi chung với chị đồng nghiệp và em họ và vài người bạn thân. Rồi, mời em. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào bạn và chào tất cả các khán giả ở đây ạ. Em tên Nga, em là đồng nghiệp của Thành. Theo em thì Thành có nói là Thành bít ướt, nhưng mà thật sự là với cái khóc của Thành là nó không có để chi phối cho người khác đâu, mà giống như khóc một mình thôi, chứ cũng Khóc không chơi cho vui thôi. có nghĩa đúng có nghĩa sau khi khóc đó thì tự động điều phối lại được mình thôi, nên không có gì hết. Tự khóc rồi tự nín một cái ra. Dạ, đi thi á là mọi người có dặn là xa quá là sợ Thành nghỉ việc. Nhưng mà khi bạn trai nói là lập nghiệp ở thành phố thì cái đó cũng không là một vấn đề. Cái tính của Thành có lúc thì nó cũng hơi trẻ con, nhưng mà vô công việc thì không có trẻ con chút nào. Khi mà yêu thì người ta cần nhõng nhẽo vậy thôi, chứ không phải là một tính trẻ con đâu. Chị thấy bạn này thì cũng được. Về cái mặt địa lý là cũng ổn ổn rồi đó. Còn về cái tính cách của hai người thì phải tìm hiểu thêm. Rồi, cảm ơn em. chị. Em chị. Bạn trai thì sao? Hôm nay em đi với ai? Dạ, hôm nay em đi với mấy anh đồng nghiệp và có ship với em. Với em đi với em trai của em ạ. Dạ, mời ship. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và chào quý khán giả trường quay. Thì tôi tên là Nhã. Nhận xét về Phương á, nếu mà tiếp xúc lâu á thì Phương rất là vui vẻ, nhiệt tình. Phương là một người đàn ông của gia đình đấy. Còn về bạn gái thì anh thấy là bạn gái rất là dễ thương. Thì qua cách trao đổi thì thấy là hai bạn có thể rất hợp nhau. Thì anh mong là Phương nên bấm nút. Dạ, cảm ơn anh. Rồi, cảm ơn sếp. Rồi, ý kiến người thân mình cũng nghe rồi ha. Bây giờ đến lúc hai bạn sẽ gặp nhau để chúng Bây ta giờ trò chuyện sẽ trực tiếp với nhau. mở cửa hàng rào. Đó. Anh có qua đây. Dạ, em cảm ơn. Anh có qua đây. Cái này. Nhẫn cỏ trao em hả hay gì? Dạ, xin phép anh điều cho em. Dạ. Sao tao tặng quà em nhìn chị chi vậy? Dạ. Dạ em cảm ơn. Đứng đó luôn, đứng đó luôn, đứng đó luôn, đứng đó luôn nào. Dạ em Hai cũng bạn có cứ một đứng món đi. quà tặng anh. Đây là cuốn sách mà sau khi em đọc nó xong là em cảm thấy mình thay đổi rất là nhiều theo hướng tích cực, nên em muốn tặng anh lại cuốn sách này. Anh cảm ơn món quà của em. Thật ra sách này thì anh cũng có nghiên cứu và anh cũng rất là tâm đắc.
Hôm nay được quay lại nhìn thấy nó là anh cảm thấy rất là quý. Anh xin hát tặng tất cả các bạn trong trường quay với em một bài hát. Đứng nhìn bạn gái hát luôn. Nắm lấy tay anh. Sorry, Vô em run quá. ngọt mà. Được đó, được đó. Lại giọng quá hay luôn. Bắt đầu. Nắm lấy tay nhau anh chưa kem sau, tôi đưa nhau về thăm làng quê yêu dâu. 10 mấy năm qua lạc lòi thân diễn xứ, thèm khúc ca dao qua lời ru mẹ hát trong những đêm thâu, ru con vào giấc ngủ bên bếp lửa hồng tươi hiu hắt mái tranh nghèo. Quá dữ, quá dữ. Anh thèm được nghe tiếng giọng đu đưa kéo kẹt buổi trưa hè, thèm chút hương thơm mùi hương lúa chín, thèm được ngắm nhìn tảo trắng em bay. Dù ở quê người buồn chán lệ phụ hoa, nhưng biết tìm đâu ra bóng hình quê hương yêu mến. Con nước sông nào cũng tuôn chảy về xuôi, thử hỏi lòng người xa quê ai không nhớ. Anh xin hết ạ. Hay Rồi. quá. Trời Thôi ơi. ngồi đi bạn. Sao Anh tưởng đâu bây giờ? nắm tay em thật chặt chứ. Nghe giọng hát của bạn trai em cảm thấy sao? Dạ ngọt như mía rồi. Mà chị hỏi em nè, sao tự nhiên lúc anh tặng quà cho em cứ nhìn chị hoài vậy là ý gì? Em cảm thấy cái món quà này nó có giá trị lớn quá. Anh nghĩ anh thấy em là khi mà mở ức màn lên thì anh thấy em là rất là xinh, và theo cái giọng nói thì cũng rất là ấm áp. Anh nghĩ là cũng đúng cho cái mỗi người mà anh Dạ nhưng mà Cô hoang mang, cô cứ nhìn em hoài à. Cô ý là cô thấy món quà nó giá trị cô không dám nhận. Hả? Tội nghiệp lắm, thương lắm. Không sao hết. chị cái vụ mà chia tay đời qua á. Thì ra là cổ lo chia tay anh đời Trời đất ơi. quà. Cô tưởng sợ chia tay thiệt. đòi quà, không ai đòi của em đâu. Không, nhiều khi người ta không có đòi nhưng mà mình giữ mình cũng áy náy. Không sao cả. Đây là bây giờ chúng ta chỉ là tình bạn thôi mà, chưa có gì cả. Chừng nào em đồng ý bấm nút không, mà lúc đó tặng á thì có thể đòi. Bây giờ bạn bè mà đúng không? Giờ chưa có gì hết á. Hẹn hò đi, bây Bắt đầu giờ chúng ta sao nói chuyện nè? nè. Nói chuyện xong mới có gì nè. Em thì em có thích nấu ăn không ạ? Dạ em biết nấu ăn nhưng mà có cơm. Bữa đó tinh thần vui hay là xiên xiên trong người thì mình chăm chút món ăn thì nó khác. Còn ví dụ bữa đó mà đi làm về mệt hay là bực bội hay gì đấy á, là nấu cho qua vậy đó. Nếu mà thật sự á, về mà cưới nhau rồi á, em biết nấu ăn thì càng tốt. Nhưng anh là anh biết mọi thứ về nấu ăn hay dọn dẹp, anh dù cách bố trí trong nhà thì nói chung là anh ok, anh đảm nhận được. Khi anh làm mệt vậy anh cũng cần có một người vợ để nấu cho anh một bữa ăn thôi. Tại vì đó là bữa cơm gia đình thì anh rất là thích. Bây giờ á, là anh đang ở một mình, anh độc thân nên anh mới chịu làm. Còn sau này lỡ anh lấy vợ về rồi cái anh ỷ lại sao? Không làm cái anh quạo sao? Cái gì cũng làm gọi là thói quen. Nhiều khi nếu mà anh độc thân, anh chăm lo bản thân anh tốt thì anh nghĩ có gia đình anh sẽ chăm lo tốt hơn chứ. Mình gặp nhau mình hẹn hò như thế nào? Anh thì thứ bảy á, thì anh chỉ làm buổi sáng thôi, chủ nhật thì nghỉ. Thì nếu mà hẹn hò thì có thể là chiều thứ bảy thì anh sẽ sắp xếp anh lên thăm em. Một tuần một lần. Có thể một tuần một lần, hoặc nếu mà nhớ quá không kìa thì có thể tuần 3 lần không chừng. Rồi hết thời gian. Rồi, chúng ta hãy nhắm mắt lại và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm. 1, Kiểm tra lại con tim của mình nha các bạn. 2, 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Duyên đã tới. Nắm tay nhau trước đi Hãy nào. nắm tay nào. Này, đừng có ăn hiếp chàng trai của tôi nha. Em đâu có không giữ đâu. Nắm tay nhau thì phải sao nha. Hôn nhau. Xin phép em tranh. Đấy nha. Không, đâu phải hôn con đâu. Chúng ta đã chấp nhận lên đây, chúng ta đã chấp nhận bấm nút, chúng ta đã chấp nhận hẹn hò với nhau trước bạn bè người thân, thì cái chuyện đó anh nghĩ đâu có gì đâu các bạn. Tại sao mỗi lần lên đây chúng tôi lại bắt mọi người hôn nhau như vậy? Chúng tôi muốn đây là một cái phần minh chứng rằng các bạn bấm nút là thật bằng trái tim của mình, đúng không? Nếu ta bấm không thật thì chúng ta không cần phải hôn nhau. Ở đây không dám hôn nhưng mà vô rạp phim hôn lia lịa.
Còn bây giờ là những chiếc vé xem phim để tạo điều kiện cho các bạn. Hệ thống cùng đập Cinebox 212 chiến thắng sẵn sàng đón các bạn. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Gửi tặng hai bạn đây là máy nước nóng hiệu Senton. Và đây là chiếc máy nước nóng hiệu Atlantic. Tổng trị giá quà tặng là 7 triệu đồng gửi tặng cho hai bạn. Phần quà đặc biệt dành cho các bạn là một Smart TV cao cấp UBC TV trị giá 9 triệu đồng sẽ dành cho hai bạn nếu như các bạn tiến tới hôn nhân. Bạn có thể kết nối Bluetooth, điều khiển bằng giọng nói, đặc biệt là gọi điện thoại cho người thân ngay trên cả TV, rất tiện lợi. Rồi, mời các bạn. Rồi, chờ bạn gái đi nữa kìa em trai ơi. Từ từ. Hãy chỉ đến với chương trình Mạo Hẹn Hò, các bạn sẽ có rất nhiều phần quà và đặc biệt ta tìm được một nửa yêu thương của mình. Ngày hôm nay cũng thế, chúng tôi đã kết nối được những trái tim đồng đều với nhau. Hy vọng rằng những trái tim đó sẽ đến với nhau và sẽ tìm ra hạnh phúc của chính họ. Và quý vị hãy nhớ khung giờ rất quen thuộc của chương trình 15 giờ 20 Chủ nhật và 22 giờ 45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Cũng có thể xem lại trên cổng thông tin Love TV. Cảm ơn nhãn hàng UBC TV, đỉnh cao công nghệ Smart TV đã đồng hành với chúng tôi. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.